Nờ Bách đi tìm đàn em. Anh dẫn đàn em đi tìm vợ và các con của mình. Nhưng vì tức giận, anh đã bỏ rơi đàn em ở một nơi hoang vắng, không có người qua lại. Sau đó, anh mua vài chiếc bánh làm bữa sáng cho hôm nay. Anh ghé vào một quán cà phê. Nhân viên hỏi anh có cần cà phê không? Anh đáp, không cần đâu, tôi có mang bánh theo rồi. Ăn xong là tôi đi luôn. Anh vừa ngồi trên sofa ăn bánh, vừa lướt điện thoại. Nờ Bách đưa thẻ cho một người đàn ông mặc vest, nhờ anh ta đi siêu thị mua giúp một hộp phô mai, tiện thể mời luôn anh ta ăn bánh. Người đàn ông đó tên là Dada. Anh sống cô độc, cuộc sống khá khó khăn. Đến giờ vẫn chưa có gì vào bụng. Anh đến quán cà phê với hy vọng xin được chút đồ ăn. Nờ Bách mắng anh ta, đến bánh còn không có mà ăn, còn bày đặt đòi uống cà phê à? Mặt dày thật. Lúc này, một cậu thanh niên từng quen biết với Nờ Bách bước vào. Anh bảo cậu ta ngồi xuống chiếc sofa đối diện rồi hỏi, mày lái xe tới à? Cậu trả lời, Moham mượn xe em đi rồi, giờ em mượn xe bạn chạy qua. Nờ Bách lạnh lùng nói, xe mày lái không phải xe của tao, nhưng đã do mày lái thì tức là xe của tao. Cậu thanh niên phản bác, xe của anh không có giấy tờ, em có muốn bán cũng bán không được. Nghe vậy, Nờ Bách nổi giận, đẩy mạnh cậu ra. Đừng có nói nhảm, tao nói là của tao thì là của tao, hiểu chưa? Họ cùng nhau đến quán cà phê. Cậu thanh niên vẫn tỏ vẻ cứng đầu, không chịu nhún nhường. Nờ Bách yêu cầu cậu đưa chìa khóa xe, nói rằng giờ anh sống đàng hoàng rồi, không muốn gây chuyện nữa. Anh lục tìm trên người cậu để lấy chìa khóa, nhưng cậu đã đề phòng sẵn nên không tìm được gì. Lúc này cậu nói, em biết chị Zainab đang ở đâu, em có thể đưa anh đến gặp chị ấy và các cháu. Nờ Bách không muốn bị ép điều kiện, vẫn cố giật cho bằng được chìa khóa từ tay cậu. Cuối cùng, anh cũng cướp được nó. Cậu tức giận, lập tức gọi điện thoại cho đám anh em. Nờ Bách nói, cứ gọi thêm người đi, ở khu này có nhiều đứa tao còn chẳng biết mặt. Rồi quay sang hỏi Dada, sao mày ăn hết sạch bánh của tao, không trừ lại miếng nào hả? Anh tức giận chửi Dada là đồ rắn độc, rồi hỏi hắn có biết chuyện nông dân và con rắn không. Câu nói đó khiến những người đàn ông xung quanh bật cười. Cậu thanh niên nói, không ai dám gây chuyện với anh đâu. Nờ Bách đáp, xe bây giờ là của tao, mày phải đưa tao đi gặp vợ tao. Anh cảnh cáo, đừng có giở trò, mọi người ở đây đều thấy rõ, nếu mày dám lừa tao, tao sẽ khiến mày sống không yên. Nờ Bách nói tiếp, nếu mày thật sự đưa tao đến gặp được Zainab và các con, tao sẽ cho mày một món quà lớn, từ nay mày là em ruột của tao. Cậu thanh niên nói, hôm đó khi giao xe cho Moham, em đã cố tình ghi nhớ địa chỉ. Anh cứ yên tâm. Nờ Bách hỏi thêm chi tiết, muốn biết rõ hôm đó Zainab và các con thế nào. Qua lời kể, Nờ Bách bắt đầu nghi ngờ Moham đã dàn dựng tất cả.
Nhưng anh vẫn nói, lần này tao tạm tin mày. Anh nói tiếp, có một người bạn trong tù cho tao ít tiền, giờ tao sẽ đi trả nợ ở cửa hàng gần đây. Anh đến cửa tiệm, chào người đàn ông đứng ngoài rồi nhờ gọi chủ tiệm. Chủ tiệm từng tiếp anh 2 lần đang vào thành phố lấy hàng. Người ra là em trai của ông chủ. Nơ Bách nói, kiểm tra sổ nợ theo tên tôi, tính luôn cả tiền thuốc lá, tôi sẽ trả hết. Anh dặn thêm, nhớ nói với anh trai cậu rằng, Nơ Bách là người biết giữ lời. Lần này, đúng là anh không ăn không, lấy không. Trên đường đi, cậu thanh niên xin dừng xe để đi vệ sinh. Nơ Bách bảo, nhịn chút đi, lát nữa hãy dừng. Anh hỏi, lều của mẹ tao đâu? Cậu đáp, chỗ này lạnh quá, em đã đưa bác về làng rồi. Nơ Bách tức giận, sao mày không nói sớm? Hại tao đi một vòng lớn như vậy. Cậu an ủi, giờ mẹ anh rất an toàn. Nơ Bách càng tức hơn, đừng có giở trò với tao. Hai người giằng co một lúc, cậu đề nghị, hay để em đưa anh đi xem nhà mới của chị Zainab, biết đâu anh bình tĩnh lại. Cậu dẫn Nơ Bách đến đúng nơi Moham từng chỉ, nói đây là nhà mới của Zainab. Hai người xuống xe, trời lất phất mưa. Nơ Bách thấy nhà khóa cửa, rõ ràng là không có ai ở. Anh quát lên, đây mà là nhà vợ tao à? Cậu thanh niên nói, có thể chị ấy và các con đang ở dưới gốc cây lớn kia. Nơ Bách gắt, không thể nào, vợ tao không sống trong cái lều rách đó. Hai người quay lại xe. Nơ Bách mắng, Moham đâu có ngu mà nói địa chỉ thật cho mày. Hắn khôn hơn mày nhiều, vậy mà tao lại tin mày. Anh hạ giọng, nhưng thôi, giờ tao có xe, mẹ tao đã xin nghỉ hổ, tao vẫn còn thời gian tìm vợ. Cậu nhắc, anh lái cẩn thận chút, xe này của bạn em còn phải trả. Nơ Bách hỏi, mẹ tao giờ ở đâu? Cậu nói, chờ em trả xe xong, em sẽ cho anh địa chỉ. Nơ Bách nổi giận, giờ mày còn dám dùng mẹ tao để uy hiếp tao? Cậu đáp, chỉ cần anh trả xe, em đảm bảo mẹ anh an toàn. Nơ Bách lái xe, dự định quay lại khu đất cũ để xem xét tình hình. Cậu thanh niên lại một lần nữa nhắc Nơ Bách giữ gìn chiếc xe cẩn thận. Nơ Bách yêu cầu cậu ta im miệng, nói rằng mình thích làm gì thì làm. Trên đời này chưa ai đủ tư cách dạy dỗ anh ta. Cậu thanh niên nói, nếu em biết trước chiếc xe mà anh đưa cho em là do cướp mà có, thì chắc chắn em đã không nhúng tay vào chuyện của anh. Nơ Bách đến nơi mà trước đây mẹ anh đã từng dựng lều ở đó, giờ đã bị dọn sạch. Ngay cả mấy viên gạch mà Zainab từng kê cũng không còn. Cậu thanh niên nói,
Chuyện này không liên quan gì đến em. Cậu muốn quay về nhà. Nờ Bách hỏi lại, về nhà à? Còn nhà của tao đâu? Anh dừng xe bên đường cho cậu xuống đi vệ sinh. Vừa xuống xe, Nờ Bách liền lái xe đi luôn, không nói một lời. Cậu thanh niên tức giận, hối hận vì đã tin anh. Khu vực này lạnh hơn thành phố cả chục độ, vắng người, muốn đón xe về là điều gần như không thể. Cậu đành gọi bạn đến đón. Đúng lúc đó, Nờ Bách quay xe trở lại như thể trêu chọc. Cậu tức điên, vốc tuyết ném vào xe, rồi gào lên nhưng hoàn toàn bất lực.